Mình có cảm giác như led của Kitron K8 nó sáng hơn so với của K2 một chút. Nhưng mà nhìn con K8 này thì cái thiết kế của nó vuông vức và nhìn cảm giác nó cân đối hơn nhỉ. Chào các bạn, hôm nay mình sẽ làm video mở hộp con bàn phím cơ Kitron K8. Đây là sản phẩm mẫu do hãng Silicon Z họ gửi cho mình. Đây là shop Vietgear này, họ gửi cho shop vietgear.vn này. Đây là hộp của nó. Hộp của Kitron K8 thì cũng tương đương với cả hộp của các mẫu Kitron trước đây. Cũng đầy đủ nhiều tem, nhiều mác, nhìn rất là bắt mắt. Sản phẩm này của mình là của Silicon Z phân phối này, có nguyên siêu này. Hôm nay mình sẽ bóc tem cái này nhé. Bên trong này chúng ta sẽ có một cái tờ hướng dẫn sử dụng. Ở đây có các bước hướng dẫn sử dụng này. Nó cũng tương đối là đơn giản và giống với cả các sản phẩm trước của Kitron, xem nhau. Lần này Kitron K8 đã trang bị thêm một cái ốp chống bụi cho bàn phím. Ở các phiên bản trước đây thì không có. Cái này được thiết kế riêng cho Kitron này. Chúng ta sẽ thấy được cái chữ Kitron ở đây này. Phụ kiện của nó thì vẫn đi kèm các nút cho Windows và Macro để chúng ta có thể thay thế được cho nhau. Bên cạnh đấy có thêm một cổng cáp USB Type-C, một key puller. Cái key puller này để dùng để thay keycap các bạn ạ. Còn đây là sản phẩm chính của chúng ta này, là một chiếc bàn phím Kitron K8. Trên tay của mình bây giờ đang là bản nhôm LED RGB. Đây chúng ta có thể thấy rõ được đây là viền nhôm này. Thiết kế của Kitron K8 thì nó ở dạng TKL chuẩn ALSI, nó rất dễ chơi keycap. Các phiên bản trước đây như K2, K6, K4 thì nó layout nó lại hơi lệch một chút. Đây mình sẽ bật LED lên cho các bạn xem nhé. Đây là chế độ Bluetooth. Ở đây ở bên hông này chúng ta sẽ có hai cái nấc gạt này. Một nấc gạt này là để chuyển đổi giữa Windows và macOS. Nấc bên này là để chuyển chế độ Bluetooth này, off này, và cable là dùng dây. Mình chuyển về Bluetooth nhé, thì mình phải test được LED của nó đây. Mình có cảm giác như led của Kitron K8 nó sáng hơn so với của K2 một chút. Nhưng mà nhìn con K8 này thì cái thiết kế của nó vuông vức và nhìn cảm giác nó cân đối hơn nhỉ. Chỉnh LED, chúng ta vẫn có nút chỉnh LED ở đây này. Đấy, chuyển các chế độ màu này. Đây là chế độ Raindrop. Đây là Colorful. Đây là Grid. Có khá là nhiều chế độ các bạn ạ.
Và khi ở cái chế độ mà LED đơn sắc này thì chúng ta cũng có thể chuyển màu cho nó được. Đây là về LED này. Ở trên Keychron K8 thì mình lại phát hiện ra là chúng ta sẽ thấy thêm được hai cái nút này là nút micro. Mình nghĩ là nó là nút để tắt bật nhanh micro ở trên laptop chẳng hạn, hay là trên máy tính mà có micro này. Còn đây là nút crop màn hình thì vẫn thế. Từ hàng F1 đến hàng F12 thì chúng ta vẫn có các nút multimedia, các nút dùng cho Windows và Mac OS và hỗ trợ rất tốt cho laptop. Ở đây hàng 1, 2, 3 thì chúng ta vẫn có 3 slot cho Bluetooth này. Ở dưới là các nút Option và Command này, cho Mac OS. Nếu như các bạn muốn dùng cho Windows thì chúng ta có thể dùng những cái nút mà hãng họ cho đi kèm để thay thế. Ở đây chúng ta vẫn có 3 đèn LED, 3 cái bóng LED để chỉ báo này, cho sạc pin, cho Bluetooth và cho Caps Lock. Nút chữ A là Caps Lock nhé. Đó, ok. Mặt sau của bàn phím Keychron K8 thì nó cũng tương tự với cả các phiên bản trước, cũng tương đối là đơn giản. Ở đây chúng ta sẽ có hai cái chân để thay đổi chiều cao cho bàn phím. Chúng ta có hai nấc này, một nấc nhỏ này và một nấc to này. Nếu không dùng chân thì chúng ta sẽ có những cái đệm cao su nhỏ nhỏ để đỡ bàn phím. Đấy, tương tự với bên trái và bên phải. Các góc của Keychron K8 được hoàn thiện tương đối tốt. Nó không còn bị cái hiện tượng cấn như ở trên K2 đời đầu nữa. À đây, con này vẫn hơi cấn một chút đây này. Kết nối Bluetooth của bàn phím Keychron K8 cũng tương đối là đơn giản và giống với cả các bàn phím trước đây của Keychron. Bằng tổ hợp phím Fn cộng 1 hoặc 2 hoặc 3, chúng ta có thể phát Bluetooth từ bàn phím và kết nối ở trên thiết bị của mình. Bàn phím Keychron trước giờ đều rất nổi tiếng với cái khả năng kết nối Bluetooth thực sự rất ổn định của nó. Dù kết nối với cả Windows hay là Mac OS đều kết nối rất tốt. Nó không có nhiều cái hiện tượng bị delay hay bị lag hay bị chậm trễ như là một số cái bàn phím Bluetooth khác mà mình đang sở hữu ở đây. Thời điểm hiện tại thì có rất nhiều bàn phím có hỗ trợ kết nối Bluetooth. Có thể kể đến như Ane Pro hay là Finco Media E hay là Keycoon, Tada 68 Pro, vân vân, rất là nhiều. Nhưng hầu hết các bàn phím đều hỗ trợ rất tốt cho Windows. Một số bàn phím lại rất là khó để mà kết nối với cả Mac OS. Ví dụ như con Ane Pro chẳng hạn, nó có hỗ trợ cho Mac OS, nhưng mà 10 con mình kết nối thì tầm khoảng 2 đến 3 con là nó bị gặp trục trặc một vài những cái vấn đề. Ví dụ như con nào cũ quá thì có khi lại không dùng được. Nhưng mà với Keychron thì từ các phiên bản K2 trở về từ K4, K6 hay K8 thì mình chưa bao giờ mình gặp một cái vấn đề nào đấy về kết nối Bluetooth của con bàn phím này cả. Thêm một cái điểm cộng của Keychron K8 lần này, đấy chính là cái layout TKL của nó 87%, là một cái layout rất là chuẩn, rất là tương đối để có thể chơi keycap rất là dễ dàng. Hầu hết các bộ keycap hiện nay đều có thể hỗ trợ cái layout này. Nó không quá khó như là các layout trước nữa. Keycap của Keychron K8 thì nó cũng tương tự với cả các đời trước, vẫn là nhựa ABS rất là mỏng và phủ một lớp nhung.
cái lớp nhung này thì nó chắc chắn sẽ bị bay màu sau một thời gian bạn sử dụng. Và trước cái keycap nó rất là mỏng, nó mang lại cái cảm giác bấm rất là nhựa, rất là rẻ tiền. Vì vậy nếu như mà bạn đã chơi bàn phím của Keychron thì tốt nhất là bạn nên thay bộ keycap này đi. Đấy là lời khuyên của mình. Và các bộ keycap nó giá rẻ loanh quanh tầm khoảng 500-700, 1 triệu đổ lại thì có rất nhiều những cái bộ keycap về tích PVT, nhựa nó tương đối là dày và in đai sắt. Hoặc là một số bộ PVT giá nó cái rẻ hơn, mềm hơn, nó cũng xuyên led. Hoặc là những bộ cao cấp đắt tiền hơn như là GMK SA thì các bạn đều có thể dùng được. Còn ở đây chúng ta tốt nhất là nên thay một bộ keycap tốt hơn, sẽ cho cái cảm giác bấm tốt hơn. Vì cái độ hoàn thiện và gia công của con Keychron K8 này thực sự là rất tốt. Nếu mà không thay keycap đi thì sẽ không thấy được hết được cái độ hoàn thiện, cái cảm giác bấm sung sướng của nó mang lại đâu. Ở đây chúng ta sẽ có Switch Gateron SMD, tức là bản có thể xuyên led được cho led RGB á. Chất lượng của Gateron thì nó cũng tương đối là ok, giá thành hợp lý thì bạn cũng có thể yên tâm sử dụng. Nếu như các bạn mà thích cao cấp hơn ấy, thì các bạn cũng có thể độ mốt nó ra những cái loại switch khác cao cấp hơn như kiểu của cái box hoặc là Cherry chẳng hạn. Quick review của mình đến đây là hết. Và hiện tại shop vietgear.vn đang là một shop cung cấp sản phẩm Keychron chính hãng được phân phối bởi Silicon Z. Tất cả sản phẩm Keychron đều được bảo hành chính hãng 1 năm. Và bàn phím Keychron K8 thì đang được pre-order, tức là đặt hàng trước tại shop vietgear.vn nhé. Mình sẽ để link hướng dẫn đặt hàng ở dưới phần mô tả. Cảm ơn các bạn.